Em ơi, đại tỷ Hương Hương của cậu vẫn chưa liên lạc được. Từ trưa tới giờ chị ấy không trả lời tin nhắn. Chị ơi, em sắp lên sóng rồi. Nếu em phải ngồi chậm, chị đừng sốt ruột nhé. Em ơi, chiều nay chị bận quá, giờ mới thấy. Chị ơi, Phạm Nhân vừa vào rồi. Dạo này toàn chen bàn để anh ta đi, đừng để ý. Chủ yếu là anh ta cứ thích hơn thua với hai đứa mình. Mình làm gì, anh ta cũng làm theo, thấy tụi mình có động tĩnh là lao vào người ta đâu có vậy. Đúng là thích sao bị. Chị ơi, nam đoàn PRM lên sóng là chung kết tuần. Nếu PP lấy tiếp quán quân thì là 11 tuần liên tiếp đó. PP, hôm nay cậu cứ yên tâm thể hiện. Còn lại để chị lo. Hạ gục tên áo vàng phía trước đi. Cảm ơn công chúa Hương gia tặng hoa hạ niên cho PP. Cảm ơn công chúa Nho. Cảm ơn công chúa Đào tặng hoa hạ niên cho Băng Lị. Người đang dẫn đầu là Simmer. PP, em còn chưa ra tay thật đâu. Loại là được rồi. Để chị Hương của cậu thắng một ván, như vậy chị ấy sẽ không hơn thua với cậu vào đâu chứ. Cảm ơn công chúa Đào Thải. Cảm ơn công chúa Hương Hương. Chỉ là giải trí thôi, không cần ca hòa thế là đủ rồi. Được rồi chị, em nghe chị, hiện tại PP đang dẫn rất xa. Băng Lị có giữ được vị trí không? Hôm nay PP vẫn đang bỏ xa mọi người. Cuối cùng cũng ép Băng Lị vào thế khó rồi, 10 giây cuối cùng. Ôi chị ơi, không thua được đâu. Không kịp nữa rồi. Cậu cũng giống anh ta thôi. Nghĩ kỹ đi. Cậu thích mấy em trai này đồ rồi, lát ăn chung nhé. Không cần đâu. Em tự đặt cho định thế rồi của chị là không được gặp riêng. Lúc đầu em còn hiểu được, nhưng giờ thế này hơi quá rồi. Em thức khuya đến sáng, mặt mũi phờ phạc hết cả rồi. Sắp kiệt sức thật rồi. Em đã xin công ty rồi, chị sắp tới nơi. Thế còn tạm được. Để mọi người chờ lâu rồi. Không ngờ mấy chị thân nhau vậy đó. Trời, mời cả đoàn tới luôn à. Thế, chị Hương Hương của cậu kìa, cảm ơn chị, cảm ơn nhiều. Vừa rồi đã bảo cậu đừng giở trò với các chị mà. Làm gì có chứ, chị Hương, em vào nhà vệ sinh một lát. Thế à, vừa rồi cậu mới từ chối chị Hương Hương, lát nữa lại đi cùng Băng Lị bọn họ thì không hợp đâu. Đừng từ chối nữa. Chị chỉ mong cậu sống tốt thôi.